Yo, hello bà con. Chào mừng bà con đã đến với kênh stream của Việt Nguyễn. Ngày hôm nay chúng ta sẽ chơi con game Hogwarts Legacy phiên bản Việt hóa demo của team The Red Team. Phiên bản Việt hóa một bản Việt hóa mới ra thôi, không phải mới ra mà demo của The Red Team thôi. Tôi được gọi là trong cái đội gọi là được thử bản demo này đó, có donate nên được thử cái bản demo này đó. Thì tại vì sao tôi phải đợi cho ra cái bản demo ra bản Việt hóa này mới chơi để có thể rõ hơn cốt truyện của con game. Ôi, chế thôi game này. Đấy, hôm trước chơi nhưng mà bị cái là mọi thứ nó kiểu bị Clever, isn't chói it? lên. Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Thì hôm trước chúng ta là một gọi là sinh năm thứ 5 của ngôi trường này, nhưng mà tận năm thứ 5 mới tham gia vào những cái lớp 5 luôn. Thì được một ông gọi giáo sư Fix dạy cho mình một khoảng thời gian, sau đó ông dẫn mình đến ngôi trường này để nhập học. Thì đang đi thì bị một con rồng tấn công để lấy cái chìa khóa ở trên cái xe. Cái chìa khóa đấy thì dẫn đến một cái nơi, cái hầm gọi là hầm yêu tinh, cái hầm kiểu ngân hàng anh em. Thì ở đấy gọi là trong một cái hầm chứa đồ thì chứa được cái ký ức về cái phép thuật cổ đại. Thì bây giờ mình nhập học và cùng ông thầy gọi là tìm hiểu về phép thuật cổ đại đấy. Hiện tại thì chúng ta ngày đầu tiên được cái bà giáo sư Weasley này dẫn đi để tham quan ngôi trường và học thêm được vài điều. Don't look at me like that. I've seen all the money. Ôi. No. No time to waste. You've classes to attend. Ok cô ơi. Tiếp mới sở tiếp ạ. Ui, mèo hơi gầy em ạ, con mèo hơi gầy. Đây, giờ chúng ta tham gia lớp học đầu tiên. Qua thì bà hiệu phó này bà cho mình cái Revelio. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. này để mở. Ta sẽ tâm ở góc nhìn này bạn có thể nhìn thấy các đốm lửa floor hiện hữu trong các khu vực. Lửa floor xanh đại diện cho ngọn lửa mà bạn đã tìm ra, bao gồm cả cái phòng sinh hoạt chung của bạn. Lửa floor xám là tiết lộ những vị trí mà ngọn lửa chưa được khám phá. Phía bên phải của đồ là nơi có thể tìm thấy các lớp vị, bao gồm tháp thiên văn và thư viện và khu nhà kính. Chọn thư viện. Giáo sư Weasley đã mở khóa lửa floor ở sảnh trung tâm cho bạn. Sử dụng R file bản đồ dịch chuyển tức thời tới sảnh trung tâm với X. Hello Diệp, hello em. Tên luôn thật là em nhá. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Thì ra một cái này kiểu fast travel nhanh ở You trong can get khu này luôn almost anh em. anywhere in the castle Revelio. from Central Hall. Something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Can't decide
I like Professor Weasley or Professor Hecken? That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Hogsmeade là gì? Đúng rồi, mình bị con rồng tấn công nên mất hết đồ đấy. Đi mua lại đồ. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Đây có thể uống bia với bạn bè luôn anh em. Bia vư. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. Đây là lớp phòng chống nghệ thuật hắc ám, là cái lớp dạy mình chiến đấu đánh nhau với những cái thứ gọi là ma thuật ở bên ngoài. Thứ tiên quyết để chúng ta có thể trở xa. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Bà này đang tìm hiểu về việc gọi là tại sao mình với thầy Frick đến muộn sau khi bị tấn công. Có vẻ như là đến muộn không phải là do tìm hành lý mà là do gọi là có một chuyện khác. Mình đã hứa là giữ bí mật rồi đúng không anh em? I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Con nghĩ đây là tất cả rồi. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Alo, anh em nghe bị nhỏ không anh alo? Hình như là Good hơi luck nhỏ anh em ạ. today. Alo, 1, 2, 3, 4, And alo. remember to use your field guide. Em hãy nhớ sử dụng It con will cẩm be nang nhé. Nó invaluable sẽ rất to hữu you. ích với trò đấy. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your Hữu ích cho ta nữa progress. vì có thể Yes, kiểm tra Professor. được giáo trình của Come and find quá me trình in học my tập của em. classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And Vui được you. gặp lại thầy thầy ơi. I was hoping our paths would cross Ta today đã mong được gặp trò before hôm you nay immersed yourself in trước khi gọi là studies. trò bắt đầu vào Did học. I hear you Liệu trò có thể né tránh được câu masterfully hỏi thăm dò evade của Professor giáo sư Weasley's Weasley về việc interrogation chúng ta regarding tới our chợ hay late không? arrival? Vâng, I did my best, con đã but cố rồi. I'm fairly Nhưng con khá certain chắc she rằng cô ấy suspects nghi that ngờ we're not chúng being ta entirely không nói tất forthcoming. cả thầy ạ. Yes, well, Professor Weasley is a Vậy, giáo brilliant sư and Weasley là astute một witch. phù thủy. It was thông right minh. to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of.
And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Biểu tượng này đại diện cho nhiệm vụ chính. Hoàn thành biểu tượng nhiệm vụ chính sẽ tiếp nối cốt truyện, mở khóa các tính năng mới và đạt được kinh nghiệm. Một số nhiệm vụ sẽ bị khóa do yêu cầu thần chú hay cấp độ cụ thể. Trong trường hợp đó, bạn sẽ cần phải đạt được cấp độ hoặc nhiệm vụ phép thuật yêu cầu mới có thể kích hoạt được nhiệm vụ. Thần chú mới có thể học được thông qua quá hoàn thành các bài tập của các giáo sư hoặc là phần thưởng của nhiệm vụ. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Chào buổi tối. Hello Nguyên. Revelio. Mở cửa ra cho ánh nắng vào phòng, gió cùng em hát và cùng trời múa lần. Revelio. Nghe thấy tiếng tinh tinh ở đây không? Con rồng này được tận 9 người tiêu diệt rồi. Và chúng ta sẽ tới cái lớp học đầu tiên là Revelio. phòng chống nghệ thuật hắc ám. Cửa sổ ma thú hình rắn. Mặc dù Celine muốn mọi người nghĩ rằng cái cửa sổ này như thể là vinh danh một nhà của một người sáng lập, nó thật ra là một con mãng xà quấn quanh một cái cây mọc từ một cái mặt người được điêu khắc. Quấn quanh mặt người được điêu khắc, đúng không vậy? Anh em dịch đúng không vậy? Dịch hơi ảo vậy. Thằng nào cười đấy. Rồi, vào lớp thôi anh em ơi. Lớp gọi là chiến đấu anh ạ. Ây à. Ây à, ây à. Okay, hey. Is that all you've got? Yeah. Ây à. Xong. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Kinh, bà đang kể về chiến tích ngày xưa. To the wise, age với kẻ thông matters thái, very tác động little. của tuổi tác là rất là nhỏ. Today we will Hôm nay review chúng a ta sẽ spell xem that xét về has các saved me thuật from death đã at the cứu hands thoát of ta, dark wizards cứu ta more thoát chết times khỏi than lũ I phù care thủy to hắc ám remember. đấy.
Levioso, nhiều lần đến mức ta còn Levioso. chẳng gọi là A nhớ. levitation Đây charm. là phép Levioso. A surprised opponent is a weak opponent. Kẻ địch Care bất to ngờ defend sẽ bộc lộ yourself, điểm Master yếu, Pruitt? phòng thủ No? đi chứ. Hả? Không được đúng không? One thing I've learned Một as điều an ta học được khi là unspeakable is the người không thể value tiết lộ of đó simplicity, là trân trọng sự đơn especially in giản, the heat of battle. đặc Now, biệt là trong một let's chiến trường cam practice go. what we've just Giờ learned, hãy thực hiện starting những with gì ta something được học, small. bắt đầu từ những thứ nhỏ nhất được không? Giờ học cái phép gọi là Levioso. Phép nhấc bổng anh em ạ. Chúng ta học được phép nhấc bổng. Levioso. Lên. Sợi. Ui, mình giỏi vậy. Mới làm lần đầu được luôn đấy. Now, let's try something a little larger. Nào, giờ hãy thử một thứ lớn hơn được không? Cô, để em thử cô ơi. Để em. Ây à, mời mình luôn ạ. Mình đấy. Levioso. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? Em có thấy This time, hành động này phản phép cast của em Levioso không? first, Giờ này hãy dùng then phép the basic cast. Levioso trước. Remember, a Sau đấy surprised mới tấn công. opponent is a weak opponent. Levioso. Good. Now, well done. Two. Levioso. Very good. But Em the làm tốt best lắm. way to practice is by dueling. Ui, nhưng thực hành tốt nhất là giao We'll đấu. start with you two. Thì đánh ai đây, đánh cô à? Take your marks. Time for a proper Hogwarts À, welcome. đánh với Now, thằng I Sebastian want Salo. a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Nào. Levioso. Sợ. Nothing lucky about it. Can't be your first duel. Let's potato. Do you listen to this again? Levioso. Sợ. Use the basic cast when your opponent's Ôi guard is rồi, down. bạn gà nó Not bạn tuổi gì bad bạn for a ơi, beginner. không tệ với lính mới. You give as good as Cậu you chiến đấu get. cũng ra gì đấy. À, cậu cười khẩy với mình ạ. Gà bị đất, đúng không anh em? Biết là gà hay cười I khẩy put ạ? you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Haggard. Ôi, Glad điểm to have the cho opportunity nhà to practice. Gryffindor kìa. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve Ta it. luôn yêu cầu sự xuất A sắc từ những học classroom trò. duel is one thing, but battling dark Đấu phép trong lớp là wizards, một chuyện, or nhưng as khi đối ever đầu với more phù thủy likely, hắc ám, goblins, is a different kettle yêu of tinh chẳng hạn, khác grindelows biệt như thể entirely. tên cáng bạch Understood, tuộc, Professor. bạch quỷ bạch So, tuộc. I'd advise you to keep practicing whenever you can. Vì thế ta khuyên trò nên Perhaps thực hành Mr. bất cứ khi nào Salo will có have some thể. ideas for you. Có thể Again, thì cậu Salo well có thể done giúp được today. trò. I shall Hôm nay reach trò làm out tốt soon lắm. with additional assignments. Ta sẽ tìm trò để giao thêm nhiệm vụ. All right, that's enough spectacle for one day. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Điều đó đáng chú ý Everyone will be đấy. talking Ai about đang it. đang It was bàn tán certainly về good cậu. practice. Chứ còn gì nữa, Practice. phải bàn tán chứ còn gì nữa. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Salo, by the way. Nhân tiện Didn't tôi là expect Salo, a new student to Sebastian be Salo. so deft with a wand. Then Không ngờ một again, tân sinh có thể làm được như perhaps this vậy. wasn't your first duel. Chẳng đây không phải là trận đấu đầu tiên của cậu đúng không? Mình bảo từng chiến đấu với đội phép đi nhỉ? Cho nó gọi là đỡ tự ti đúng không anh em? Bảo là đúng mà tôi chưa bao giờ chiến đấu với đội phép cả. Thôi I've được. dueled enough. Consider Tôi yourself đấu lucky cũng I khá held rồi, back. may cho cậu là tôi nâng tay đấy. Fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. Rồi cậu nợ tôi You một trận know, đấu thực sự nha. You might Cậu be a biết không? perfect fit Có một for hội a đồng phép bí certain mật không exclusive, được công nhận nhưng sẽ là phù hợp với unsanctioned cậu đấy. dueling organization. Cái gì nhỉ? Người ta bảo chiến trường đen à? Hay chiến trường gì ấy nhỉ? Nói chung là đấu ngầm.
nghe hấp dẫn nhỉ. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Tôi Knew I tham gia was nhanh right vậy. about you. If you want to get the Cậu most muốn out tận of dụng your thời gian time at Hogwarts để Hogwarts, đạt you're đến going vinh to quang need to sớm muộn break gì the cũng phải rules có now luật and lệ then. mà thôi. Whether it's joining a secret Có dueling thể là club tham gia một câu lạc bộ or đấu phép sneaking bí into mật the hoặc restricted là lẻn section vào of the khu vực giới library, hạn của thư viện. you just have to be clever enough not to get Cậu caught. cần phải đủ tinh Thank ranh you, để không bị Sebastian. bắt nha. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Hãy Look đến đây for để xem Luke cậu and có đúng Brattleby có thả near the tài hay clock tower không. entrance. If you're Hãy interested. tìm Lucian bắt Bratty Till ở next tháp time. đồng hồ à? Revelio. Bộ xương rồng lớn này được treo trong phòng chống nghệ thuật hắc ám như là một chiến lợi phẩm của giáo sư Hecate. Khi một mình cô đã đánh bại một trong những băng đảng săn trộm lớn nhất Đông Wales ở xứ Wales trong cuộc đại tập kích băng săn trộm năm 1878. Đọc vẽ góc mồm vẽ cái mắt mình trông sợ này. My father writes them Revelio. Bật map lên đúng không? Bật map lên này. Trong này có cái dương gì anh em ạ? Cái dương ở đây đúng không? Revelio. Cái dương mẹ nó cả. Wish I could have stuck. Revelio. Chậm tí anh em, tại vì ở đây gọi là mình quét mình sẽ được nhận thêm kinh nghiệm ấy. Đó. Revelio. Ui, mẹ giật cả mình. Bị dở hơi à? Revelio. Professor Roman tends to go on a bit. We sometimes have to remind Revelio. him of the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Má đứa nào rên dữ vậy? Ai rên?
Irene. Ủa có hả? Here, behind you. There is an open seat here. Ui, con này tại sao lại mời mình lại ngồi cạnh nó? Hello, I am Nettie. Xin chào, tôi là So Nettie. you are the new Cậu là student. học sinh mới đúng không? Have you met Cậu đã Professor gặp giáo sư Ronan? Ronan bao giờ chưa? Ui, Shall we begin? Welcome to tưởng year em 5 tưởng of hôm nay charms. ác. Now, Hôm nay nghe vui this tính will phết be nhỉ? a crucial year in your Đây là năm education của on môn the bùa art chú. of charm work. Đây là But năm I quan trọng am trong việc học tập. confident Gọi là nghệ we will thuật take bùa hold chú. with the passion and rigor Ta tin requisite rằng chúng of ta vẫn giữ such nguyên sự a đam mê và challenge. nghiêm túc với những thử thách này. Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. Con kia nó... Con My, kia nó the summer chơi months để must mình have à? really taken a toll on you all. Nó đưa cho mình dở để By the mình looks bị of it, bắt ạ. you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Kể chuyện Do cười nhưng you không ai cười. even Quê remember vậy. how to perform a basic summoning charm? Ừ nhỉ, thường... Well, Đâu môn it bùa... seems that we are in dire need Giáo of sư môn bùa chú mới review. ác chứ ông... Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. À, chúng ta sẽ gọi là học cái phép gọi là lấy sách của nhau anh em ạ. Asio. Tôi nhớ là lần trước sách gì nhỉ? That is not bad. Lớp phòng chống nghệ thuật hắc ám là You cái are a ông gì mà swift ông learner. ác nói I see ác a với lot tôi nhưng mà of ông potential, giúp đỡ but mình remember, nhiều mà. Trong âm potential thầm is nothing anh em, without ông làm practice. gì có ác đâu. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Mình Very ác good, là lớp dạy everyone. bùa That's chú enough of là that. lớp ác. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. Không nhớ After lắm. me. Nãy giờ quên không bật giúp lên xem là đang tại stream hay không. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. À thế à, lớp bùa chú là tốt à? So, Cứ nhớ nhầm. what better than a bit of sport to put our prowess in the summoning charm to the test, right? Ôi, làm gì đây? Học ngoài trời à? So why don't we have our newest student start us off? Tại sao lại là tôi? Ô thấy, tại sao lại là em? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charge at the last. Very good. Now, don't lose your composure. Excellent control there. That's it. Not to worry. Đi con bìa. Gà Very nhỉ? good. Points to Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Dạy ông một độc dược à? Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Thật là game mình vẽ rồi. You'll be the blues Chiến just đấu à? as before, and Trò Miss sẽ là màu Onai, xanh. you are playing Cậu ai này red. sẽ là màu đỏ. Clear? Nghe rõ chưa? Yes, sir. Nào, thích thì solo. Here we go. Bây giờ anh em muốn chơi bẩn hay chơi sạch?
Ôi giời, 50 điểm liền. Very good. Watch this. Ôi thì lại 50 điểm thế kìa. Anh em nhìn đây này. Ui. Nicely done. Để đẩy cái cổ con kia xuống không được. That is how it's done. Anh em nhìn chiến thắng cái này. Accio. Ôi sao cả hai đều rơi xuống này. Ý, hỏa à? Cay tí nhỉ. Ý, định đẩy nó xuống để mình ở trên thôi mà. Let us make this a bit more interesting, shall we? Đây là hòa anh em, hòa. Chơi bẩn nhưng mà cuối cùng không thắng được, cay tí. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Let us see this. Ui mẹ giỏi thế. Phew. Accio. Lên, lên. Đấy, 50 điểm liền. Sẩy. Excellent control there. Bỏ bao nhãn tiền chơi xấu. Cày đi. Ôi mình thắng rồi anh em ơi, mình thắng rồi, mình thắng rồi. Not exactly a typical lesson, is it? Not that I mind. Well done. Giời. Sharp. Làm sao? Giờ bạn làm sao thắng được tôi? There we go. Sẩy. A perfect score. Ok chưa? Chiến thắng bằng thực lực, thấy chưa? Cái con nào bệnh bệnh cứ ngồi thì ha ha buồn cười vậy đấy. Very good, both of you. Well Trò làm done. tốt lắm. Có gì nữa. Ok, anh em thấy chưa? Thắng bằng chính thực lực chưa? Ok chưa? Đố anh em chơi mà được bệnh được gọi là gì điểm cao vậy đấy. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Tài năng cả thôi. Good game back Một there. trận đấu rất hay. I must Tôi phải thừa admit, nhận mình đã đánh giá thấp I cậu. think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks Avada for là me gì? to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Ôi, tôi cũng mất hàng tuần để có thể gọi là thích nghi được cái nơi này. May mà cậu That's có thể good to hiểu cho hear. tôi. It's a lot to take in all at Có quá nhiều once. thứ To cần phải biết put cùng it lúc. lightly, Có lẽ sẽ khiến cậu bớt I áp lực. remember how Tôi I nhớ về felt cảm when I giác first lần đầu arrived. tới đây. I transferred here Tôi from chuyển tới đây Ouagadougou từ just before my fourth year. Ouagadougou ngày trước năm My thứ tư. mother received an offer to Là teach tôi nhận được một lời divination đề here. nghị dạy tiên tri ở Before I đây. knew it, we Khi had tôi biết left chuyện gì xảy Uganda ra, chúng and tôi were đã rời halfway around Uganda the và đi world được nửa at vòng a trái new đất school in để a tới new một ngôi trường country. mới và đất nước mới. Ui, con này từ một nơi khác đến đây anh em ạ. Đi theo mẹ dạy phép tiên tri ở đây. Ouagadougou như thế Is nào? Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. Địa chỉ của nó là It một is tên not so much a nơi, castle as a một nơi tên là beautiful dãy núi mặt edifice trăng. carved out of the Nó không phải mountainside. là một lâu đài. I remember the Nó giống first như một time dinh I thự thì saw hơn. it, the mist was so Tôi thick nhớ lần đầu I tiên could trông thấy hardly nó make hàn out sương mờ anything dài at tới all. nỗi tôi chẳng thấy cái And then gì. it just Rồi materialized nó hiện ra before trước me. mắt tôi một ngôi This trường rộng lớn như thể enormous đang nổi trên school không. that seemed to be floating in midair. Phép thuật ở đây This có may khác seem không? an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. Phần lớn là But I có did giống ở have to đây. learn how to use a Nhưng tôi wand phải học when I dùng arrived phép here.
Thì Hardly ở đây anyone I'd hiếm ai rather ở do uses Wagadu one. dùng đũa phép cả. What? Thế à? Ui, You can cast spells có thể without a làm phép mà không wand. cần đũa hả? Oh, yes. Ui. I find wandless magic Tôi thấy to ma be thuật không much đũa sẽ more nhiều tính năng hơn. instinctive. Not to mention quite nhiều tính bản convenient năng if one hơn, is chưa kể without their sẽ wand. tiện hơn nếu như ta không I có đũa. must admit, however, Tôi phải thừa nhận that I rằng am tôi đã growing khá quite quen với fond dùng of đũa using a rồi. wand. It seems very Nó có vẻ rất là thú vị. dramatic. Is Nơi này có lớn Wagadu không? much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest Đấy là nơi wizarding dạy phù school thủy in lớn the nhất thế world. giới. So Vì yes, vậy đúng là nó bigger lớn hơn than Hogwarts đấy. Hogwarts. But it never seemed intimidating Lời or trên chắc. overwhelming to me. Avada. It always felt Anh em like ác thế. home. Khiếp. Đã mới gặp người ta đã bảo là cho It's người nice ta to cái lời learn chết about chắc another rồi. wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, Tôi nhớ quê but lắm, I'm glad nhưng to tôi be rất here vui at khi được Hogwarts. ở gọi là Hogwarts này. I think Professor Ronan Tôi wants nghĩ to giáo sư talk to Ronan you. muốn nói chuyện với cậu đấy. Better Tốt not nhất là keep him đừng khiến waiting. thầy ấy phải chờ. Until next time. Tại sao mày biết thầy gặp tao? Of course, you can use Revelio. humans if you're so A word, inclined. if you would. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. Cái tinh tinh ở đâu mà không nhìn thấy nhỉ? You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson Buổi học lived của up to chúng đầu tiên đúng như expectation. mong đợi của cháu Well, chứ hả? an outdoor competition Vậy wasn't thầy à, exactly the lesson I đấu was ngoài sân không expecting, hẳn là sir. một bài học What con- charm is there in the Trông chờ expected? điều gì nữa? You did well, managing to rất tốt. best as gifted a student as Miss Onai. Thank Ngờ you, một Professor. học sinh tài năng I đấy. enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor. Cô này là một đối thủ đáng Though I gờm. sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon nhiệm vụ bên ngoài anh em ạ. regarding a special assignment that I am preparing for you. Ui, em này xinh đấy em ơi. Ui, em này, After my em này brother xinh learned vãi. the summoning charm, it Sau was khi em trai tôi constant học được Accio phép this, triệu tập lúc nào Accio nó that, cũng Accio này, cutlery cái này rồi flying Accio cái kia. everywhere. Quite unsafe, really. Kia, kia. Đang ngắm em xinh mà. Ui, xinh quá anh em ơi. Rồi, Ugado với một số vùng người ta dùng đũa. Vùng khác với quen dùng đũa. Vùng người ta dùng đũa. Với Mỹ lại quen dùng đũa. Ở Ugadu ta qua dùng đũa. Ở Pháp với Mỹ ta qua dùng đũa hơn. Ta hiểu mẹ gì? Ta phải đi làm nhiệm Hello vụ. there. You're the new student, aren't you? Cậu là học sinh mới phải không? Mình là học sinh mới đúng không? Ôi, bạn ơi, mình bận lắm. Lúc khác mình nói chuyện sau nhé. Xin lỗi bạn. Ôi, cái kia hình như là chỉ là nhiệm vụ phụ thôi hay sao ấy chứ. Nhưng mà ý tôi biết là ở một số vùng thì người ta dùng gọi pháp thuật khác nhau rồi, người ta dùng cách để thực hiện pháp thuật khác. Nhưng mà ông nói là một số vùng người ta dùng đũa, còn ở khu Pháp với Mỹ thì lại quen dùng đũa hơn. Tôi đã không hiểu ý đây lắm. Nó kiểu thì nơi nào nó cũng, ý ông nói là kiểu nơi nào nó cũng đang dùng đũa ấy. Đó. Nó hơi bị conflict. Sorry. Hoàn
hoàn thành 4 nhiệm vụ cốt truyện chính là sẽ được cái áo choàng anh em ạ. Ngon. Thiếu chữ không? Thiếu ở đâu? Thiếu chữ không ở đâu? Tiếp ở trong cái trường này có 150 trang sách ạ. Cái gì có thể tìm đến đường thất không xong à? Xấu à? Nhưng mà nó tăng năng lực cho mình mà, tăng cái này cái kia cho mình mà. Xấu chịu giờ sao? Tức là một số vùng thì nó không dùng đũa, Pháp với lại Revelio. Pháp với lại Mỹ thì lại dùng đũa, ok chưa? Chờ anh em tí. chờ tí cho vui. Trò này có cái trò đi tìm cái trang sách ấy. Mà anh em biết tôi rất một không? Đó là như thế này. Lúc đầu bà hiệu phó bà đưa cho mình Revelio. sách ở đâu nhỉ? Ở đây. Lúc đầu bà hiệu phó bà đưa cho mình một cái cuốn sách. Đó. Theo quyển sách đấy nó bay hết các vẻ gọi là các cái nội dung bay ra ngoài luôn. Các bảo là kiểu nó kiểu tương tự kiểu em đi thu thập cái trang sách đấy đi. Đi vô làng phá làng nào? Phá làng. Revelio. Tại sao lại phá làng? What about the room, Professor? I was Giáo sư phòng thinking đấy the thì same sao? Ta thing, cũng nghĩ Dean. vậy đấy đấy. Perhaps you could Có help. lẽ ông có thể giúp. Oh, excuse, Deke. Yêu tinh này anh em này. Ah, there you are. Trò đây rồi. Làm sao? Cô làm sao? I trust your first classes went well. They did, Professor. Như thế I nào? heard as much from Professors Hackett and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a Có bit. vẻ như giáo sư Fig đã dạy trò khá khá trước đây đấy. I'd wager there's a Ta good nghĩ deal trò đã được more học to nhiều your thứ trong travels hành here trình than tới what đây you've hơn là những told gì me. trò nói với ta đấy, phải vậy Isn't không? there? Bà này nói chuyện nó cứ kiểu thâm thúy thế nào ấy nhỉ? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Thế thì đừng ép nữa. Regardless, you must Ép continue hoài to sao bảo build là ép upon không what được. you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some Để làm extra điều đấy ta yêu cầu các assignments. giáo sư giúp cho đẩy nhanh gọi là tiến độ bằng cách giao thêm cho trò những bài tập bổ túc. Em cũng bữa đấy không? Vâng, giáo sư Ronan. Professor Ronan did đã mention đề cập something đến việc about đấy rồi that. ạ. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion Mình sẽ phải recipes, mua gọi là hạt and giống, công thức spellcrafts. chế thuốc Thank pháp you, cụ. Professor. And Mr. Giờ Ollivander đến làng rồi will anh em ạ. connect you with the perfect Và wand. ông Ollivander sẽ giúp You've managed con your tìm classes được cái bộ phép well hoàn with a hảo. borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far Cái superior. đũa của mình thì mới có thể làm được nhiều điều hơn. Ok, sẵn sàng rồi. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've Cả noticed tình với yêu you tình khác spend nhau some ấy. time with them. Tưởng là đều yêu tinh cả, nhưng mà
đều là yêu tinh, nhưng mà một con là được thu phục thì gọi là gia tinh, còn mấy con ngoài thì là yêu tinh, phải à? Bảo ai đi, bảo là đi cùng ai. Không, những người bạn gọi là mình là con trai thì gọi chúng ta gọi là có những người bạn thân nên là con trai, sẽ đi với lại thằng Sebastian. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at Bây giờ Three mình phải đi làm cái Broomsticks. nhiệm vụ của thầy Ronan xong rồi mình mới đi. Sau rồi mới đi phá làng phá xóm rồi anh em ạ. Nói chuyện với giáo sư Ronan để nhận phân công đầu tiên. Phân công là một dạng nhiệm vụ được giao bởi các giáo sư của Hogwarts. Khi hoàn thành sẽ được thưởng thêm cho bạn các phép thuật mới. Phần thưởng khi hoàn thành nhiệm vụ đầu tiên là bùa hàn gắn Repair. Nó cần bạn phải hoàn thành các nhiệm vụ khác trước. Bạn có thể theo dõi các phân công và quá trình hoàn thành trong bảng chọn nhiệm vụ trong cuốn cẩm nang. Mẹ giải thi. Mèo. Mèo hơi gầy anh em ạ. Khiếp, mèo ở đây hơi gầy. Tôi thấy mấy con mèo trên TikTok béo ục cực chưa. Revelio. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Okay, con sẽ làm. I'll start on the task right away, Professor. Con sẽ làm nó, ok. Tập trang sách bay gần bức tượng. This is the right area. I wonder where the flying page is. Accio! Got it. A flying page must be around here somewhere. Không phải. Không hai là đâu nha nhưng mà không thế hả? Hai loại khác nhau hả? Revelio. Thì không đâu bác. Accio! Brilliant. Hai loại khác nhau à? Gia tinh với yêu tinh. Gia tinh với yêu tinh. Không, tôi nghĩ là đều là yêu tinh cả thôi. I trust the preliminary task. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Hãy sẵn sàng không? Hãy sẵn sàng con ơi. Remember, your wand is a conduit of your magic. Chắc đéo gì cho tròn này. Khó vậy. Peril.
That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Thầy cứ đứng và điều khiển con chim bay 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 ở trong bẩn vãi. Đây đúng không anh em? Nào. Repair. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Ấy nhưng mà thầy dạy cho em cái phép này được không? Em bị tán gái. Phép của thầy hay quá. Vãi không? Ác vậy rồi. Đàn gái học luôn phép tẩy não ạ. Revelio. If it's seeds I'm after, There's I'll something always go in to there. I just know it. Đúng. Nghe có lý. Luôn phép tẩy não. Mịa. Nhưng mà không được. Không thấy được. Về ban đầu nhá. Tôi đang định bảo là phép tẩy não thì mình vẫn phải tán nó mà. Nhưng không. Mình tẩy não cho mình bảo là ui em bị mất trí nhớ à, anh là người yêu của em mà. Fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Cái nào tiện thì mình làm thôi. My new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle Tôi chưa since I rời lâu đài arrived. kể từ khi tới đây. Well, I shall endeavour to be the very best of guides then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Đi chứ hả? Sweet. Tình dược. Không. Tình cảm là phải xuất phát từ trong tim. Ta không thể dùng ngoại lực như vậy được. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Tôi đi cùng cậu tôi Thank vui you, lắm. by the way. Of course. Revelio. You're the only one who's ever bested me in a duel. Tôi vui lắm. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Thì với cậu tôi cũng vui lắm cậu ạ. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Cô Weasley có vẻ như là rất để ý đến cậu đúng không? I'm still surprised that the professor would trust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Cái này biểu tượng cấm túc nhiều. Just enough to keep me well-rounded. Thằng này nó bảo Speaking là of không ngờ detention, giờ bị the cấm trip túc to nhiều như tôi có Hogsmeade might have thể saved được me ra from nhiệm one. vụ dẫn cậu đi. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. Nhảy cóc được. Nhảy cóc là hết. Chết đấy, hỏng đấy, hư đấy. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Cậu làm thế nào mà một thử Well, lại có thể nổi I điên được? suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted Bài là tôi section, không nên đi and vào khu vực I, giới on the hạn. other hand, Còn am tôi thì inclined ngược to lại, tôi có disagree. xu hướng. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you hear them, they make a powerful potion ingredient. Tôi bỏ cánh gân để làm gì? Mấy cái hoa độc này. Ôi, thổi kèn ạ. Hoa thổi kèn. Gì ạ? Cái đấy. Ê, anh có cái kèn này các em thổi không?
Bạn ơi, mình có cây kèn này thổi không các bạn? Đi, vừa vẩn. Đi cậu ơi. Xin lỗi đã để cậu gọi là phải chờ. Nào chúng ta cùng đi nào, chúng ta cùng tới ngôi làng Hogsmeade nào. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? Ui, You certainly don't see that chim every à? day. Ngựa bay à? Con ngựa bay từ khu rừng cầm. Absolutely. Bằng mã nhỉ? Mấy con đấy tên là bằng mã. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh, hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. Okay. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Không phát chặt vào chạy bộ này điên à. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Nhưng mà mấy cái đấy chế thuốc gì nhỉ? Anh sẽ có biểu tượng gấu ở đây anh em. Ôi, mẹ mấy con này đáng yêu vậy. Không được xem mấy con đấy à? Bạn ơi, trong đây có mấy con đáng yêu lắm ạ. Vào với mình được không? He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. Gặp học sinh năm thứ 5 này chưa? Turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. Thẳng vào ta, mắt thì như cái chén. What did, Mr. Moon? Demi guys, ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Ông này người châu Á. Tell me, guys. I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he can improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at home. Em gái em ạ. Làm thân. Có em gái là phải làm thân thôi. Honestly, if one could bottle the magic of this place, I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Vui vẻ lên. Ok. Ui, làng này anh em có pháo hoa. Không phải. Các cửa hàng và những nơi thú vị đánh dấu sao.
Có thể đánh dấu chúng bằng các chọn biểu tượng và nhấn A, nhấn B để thoát bản đồ. Thì đang ở đây không? Đi vô độ phép luôn nhỉ? Merlin's blooming beard, not again. Đây rồi. Ui, như những gọi là hồi ức xem phim đi tìm đũa phép. It's you. Just a moment, please. Cháu chờ ta chút nha. Ok, chờ. Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes. Xin chào ngài. It's about time. Yes, Con đến đây để tìm đũa phép. Well, you're our new fifth year student, are you not? Ui, ông này biết mình luôn ạ. Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. Ollivander là tên của ta. You'll have heard of Chắc the chắn cho nghe cái tên Ollivander nhiều hơn. In the world. Nhà làm đũa phép tốt nhất thế giới. To meet you. Rất vui được gặp cháu. Now, come with me. Nào, đi với ta. Let's find you the perfect hãy tìm cho cháu một cây đũa hoàn hảo nhất nha. No, not you. Yes. Powerful core. Loại rất quyền lực. 10.5 inches. You might do. Mày có thể hợp đấy. Here, give this one a try. Lưng tôi đau quá. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Không hợp rồi anh ơi, không hợp rồi ông ơi. Well, this isn't cho cháu cây khác ông ơi. We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Mà tại sao cái đoạn thế giới đũa phép này nó không có đoạn gọi là đến đấy. 13 3/4 inches dragon heart string. Chạm tay vào một cái gì đấy kiểu. Let's give this one Quạt a phần try. tay hay cái gì chẳng hạn. Đó, sao tự nhiên cái đũa, những cái đũa nào hợp nó rung lên xong nó bay ra chỗ mình. Đó, đấy không hơn rồi. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. Đúng không? Đúng không anh em? This is proving to be trickier than I had anticipated. Rung bay ra chỗ mình. Nó mới xịn. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Nào, lần này là cây đũa này nào, xem cái gì đây. Ô, mình custom được đũa này. How intriguing. Ui, làm quả vậy, đũa bạch trắng thế nhỉ. Dược được hứa nâu ấm, cổ điển sạm, xoắn ốc, nhẹ nâu nhẹ. Xoắn ốc trông xấu quá How đủ. intriguing. Thế thì hiện đại quá. Nhưng mà nó hợp lý. Curious indeed. Vậy trong cây đũa đép là nó cũng xấu anh em ạ. How intriguing. Làm quả cổ điển anh, màu đen đây anh em. Trông xịn sò vậy, mấy cái xấu vãi nồi. Curious indeed. Gỗ cấp nguội này anh em này, ngon. Dài ra, càng dài càng tốt. How intriguing. Mà không gì bẻ nổi luôn. Đó. Curious indeed. Lõi sợ tim rồng, lông kỳ lân, lông phượng hoàng. Wow. Sợ tim rồng. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly.
nó phải thế. Cháu nghĩ sao về cây đũa này? Dài không anh em? Dài thích. Extraordinary. Chị em thấy mình cầm cây đũa dài đổ lên. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Ôi, Trang 27 Hy Hy em. Hello Trang. Rất vui được gặp Trang, nhưng mà hình như Trang ám mẹ nó rồi. Good. Different. I sense the sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Được đấy, nghe hay ho đấy. Về. Giờ chúng... Ủa, đến đây cũng lại có áo mang về này. Luxury cloth này, áo khoác gọi là luxury luôn ạ, ngon nhỉ. Đâu thử cái đổi cái áo khoác cái coi. Đi tấn công 4 nhưng phải level 4 cơ. Sắp vào nghiệm, sắp lên level rồi. Trùng đồ trước mặt chủ nhà. Nó cho mình lấy mà. Revelio. Đây quán nhậu mất rồi anh em ơi. Xem nào. Ghé cửa hàng sách và giấy da. Sách và giấy da đây rồi. Bước đã tít đầu làng cơ. Inquiring mind. Ôi lại có đồ để lấy này. Mình mới làm con mẹ rồi vậy. Tại sao mình có thể mở ra cái cầu thang này? Revelio. Ôi tôi lại ăn trộm được cái gì nữa rồi anh em này? Revelio. Ủa lại nhỉ? Mình ăn trộm được cái gì vậy ta? Thôi được rồi, làm nhiệm vụ chính đã. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. Dương kìa, Dương nào? I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here. Thomas Brown. Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then. Cháu đã học khóa triệu hồi nào I'm chưa? afraid I haven't Cháu là yet, chưa sir. ngài ạ. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Mình mua gì nhỉ?
If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Đâu? Đâu? Dương nào trên lầu? Đâu? Revelio. Đâu? Làm gì có dương nào trên lầu? Đâu? Chả thấy cái rừng nào. Chả thấy rừng nào. Nó có tinh ở đây mà không nhìn thấy cái gì nhỉ? Không có rừng em nhá. Năm 2 xu nào đây tôi mở lại dương đồ cho anh em xem nhá. Không tích đồ nào, không có tích tiền nào bảo 5 2 xu. Thấy không? Tiền này là tôi nhặt từ ban đầu từ cái chỗ lâu lắm rồi. Cái dương ở đâu nhỉ? Lạ ta. Rồi lúc không khác vào tìm lại. Ui, mẹ. Đấy, có ngay cái gì ngầu vãi đồi của áo khoác. Harry Potter. À, hello Nguyên Bài. Giải phép xóa game đi anh. Sao lại thế? Tại xóa game? Vớ vẩn. Trông thưởng cái khăn quàng cổ trong ngu cho anh em. Vì ạ. Còn cái gì nữa? Thế này. À, bộ sưu tập thôi. Cảm ơn Vai đã xem nhá. Em không xóa game đâu nhá. Làm gì có phép đấy. Kính trông cũng bẩn cơ. Khiếp. Tôi sẽ sử dụng gọi gì, sử dụng sức mạnh thuần túy để chiến đấu chứ không sử dụng ngoại lực, anh em hiểu không? I thought Professor Black could get rid of all the Muggle students. Không sử dụng ngoại lực, đồ đạc cái gì hết, chúng ta sẽ sử dụng là phép thuật thuần túy. Trừ phi mẹ nó cho mặc cái đồ gì phát trưởng phát một thằng chết thằng. Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she dares to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? ALTF4. What can I do for you today? Tắt game rồi. Áo xấu quá. Áo khoác đẹp thế có gì? Em bị dở hơi à? Hàng lụm được hàng free. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Hàng gọi là hàng tặng được thì thế thôi. Revelio.
Nơi này gọi là được tạo ra năm 1753. Anh em chưa dịch hết ạ. Thôi được rồi. Revelio. Cái này không có cầu thang để đi lên à? Ôi, lại một cái giường này. Ok. Ui, có áo tím anh em ạ. Con rất nhiều áo choàng này. Thôi được rồi, chúng ta đang ở làng ăn mặc cho bình thường tí anh em. Mặc áo khoác gọi là của trường trông nó... Revelio. Em công nhận không? Mặc áo khoác của trường trông nó... Mà thực ra là tôi có mỗi cái áo đấy thôi. Cũng muốn thay đổi cho nó đẹp. Cái gì nó đẹp. Bây giờ mình cần đi đâu nhỉ? Ô, cái gì này? Ui, nén này. Ui, nén này. Cái gì đây? À, củ cải ma thuật. Một hạt giống anh em ạ. Cải ma thuật. Đây à? Đi. Dùng phép mài dao. Revelio. Accio. Ngon. Revelio. Anh em ơi. Ý, câu khóa cấp 3. Câu cấp 3 mình vào được đây. Sao mày có con mắt? Levioso. Cái này không mở được à? Con mắt nó cứ nhìn mình kìa. À, lại một thằng ngu nữa đến định ăn trộm mà đéo được à. Quả mắt nhìn trông bẩn vãi đái. Đi siêu Việt. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the Dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Beard, starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo! Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm in the way inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess, you're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Oh, that's everything. Better go and find Sebastian. Revelio. Ở đây không cho mình cái dương nào nhỉ? Bình thường sẽ cho mình cái dương người ta. Có dương nào xung quanh đây không? Dưới kia có cái dương anh em kìa. Kệ đi, chúng ta không phải là người hám tiền. Tầm vào cái dương, kệ. Ơ, chết bị ngã xuống này. Revelio. Tự nhiên bị ngã xuống đây ạ, không mở luôn. Cái giường giữa đường, chắc phải tự nhiên có một cái giường giữa đường anh em ạ. Tự nhiên có một cái giường giữa đường. Làm gì có chuyện dễ dàng đấy, dễ dàng kiếm tiền thế. Cú lừa cả thôi.
Ấy, mèo. Làm sao để mở được cái rừng đấy nhỉ? Không thấy hiện, nó cứ hiện cái ổ khóa lên. Thì làm sao để mở được cái rừng đấy? Mèo. Revelio. Mới thấy cái trang sách nó bay xung quanh đây rồi nhỉ? Nơi này là đâu? Kéo gì vậy? The fuck? Revelio. Vẫn có tiếng nữa này. Accio. Còn mình siêu trang sách nữa. Revelio. Anh em đi làm nhiệm vụ thì hơn. I officially have all of my supplies. Con đã có đầy đủ dụng cụ cần thiết. What the fuck? Did you get what you needed for your sister? I did. Cậu đã có những So I thứ dành cho em suppose gái the cậu world is chưa? our oyster now. Let's see what else we can get up to. Gì vậy? Cái này. Đến đây cho mình test độ phép của mình đúng không? Draw it away from the building, away from the village. Cả con này tránh ra khỏi dân làng, chỉ đéo phải thử thách rồi em ơi. Ui, đéo phải thử thách rồi. Cái gì đây? Quay lại làm gì? Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. Sẽ thằng kia hút bay ạ. Khổ vãi. Levioso. What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. Confringo. Ném. Look out. Ném. Levioso. Potato. Stupid one. That's right, you blubbering lout. He's faltering. A few more hits should do the job. Accio. Sợ. Ui, thức tỉnh ma thuật cổ xưa. Mình vừa làm cái gì vậy? Goodness, a second troll. Did you two take on a fully grown troll? Hai em đã tự mình đánh bại con quỷ trưởng thành đấy hả? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you
again. Hách đam, anh em, đấy chỉ là đòn kết liễu mà thôi. Anh em hiểu không? Repair. Oh, hello there. A moment if you would. I'll go and see what he wants. One less thing for Officer Singer to worry about. Repairer. Repairer. Lucky there. Good as you. Đây là đòn kết liễu mà thôi, chứ từ đầu đến giờ gọi là đánh được bao nhiêu cái còn gì, đánh gần chết còn gì. Cái nơi này thành lập năm 1750, cung cấp gọi là những trang phục và phụ kiện cho giới phù thủy. Repairer. Mr. Hill was just singing your praises. Ủa, vào đến trà nhà người ta uống thế ạ. Revelio. Tôi lại nhận được trang sách nữa này. Mà không giống như con ma canh được yểm bùa, con ma canh này chỉ có tác dụng để trưng ra những mẫu thời trang mới nhất. Đây, ông gọi em đây, ông gọi tôi đây có chuyện gì? I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Rồi sao? Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes. Tặng cháu bộ áo trùng này để bảo vệ cháu, để cảm ơn những gì cháu đã làm. Ui không thường ngày như thế thì hào phóng không những kiểu gì người ta cũng cho như tâm ý. Nonsense! I insist. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Thôi được. Đấy là ngài tặng tôi nhé, ngài tặng tôi nhé. Tặng thì lấy chứ. Cái viên tím tím này có thể khảm được đồ này anh em này. Cái đồ xanh này không khảm được. Tạm thời không có đồ thì dùng rồi. Với 100.000 nữa. Đừng có tiền mà mua. Tiền đâu? Tiền đâu mà mua? I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. Còn 3 cây chổi ngay đây. I sell even more battle-worthy items. Should you... Revelio. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Mày không phải nhìn. Một kính mách lẻo là một thiết bị dò thám hắc ám. Khi nó xoay reo lên và phát sáng nghĩa là có ai đấy không đáng tin đang ở gần. Tuy nhiên hãy thận trọng vì khi sử dụng nó cũng có thể gần như ngay lập tức. Nó cũng khiến cho kẻ không đáng tin đó phát giác với sự hiện diện của người dùng. Nhậu anh em ơi, Assuming it isn't
Nếu như ở đấy không quá hỗn loạn, cậu có thể gặp Siona. Chủ ở đấy là một người rất đáng để làm quen đấy. Ok. Hello người anh em. À nhờ. Hello Niêm. Mới hôm nay bạn lại vào cơ kinh. Hôm nào bạn ủng hộ thấy đã tốt. Bạn ông You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? Nhóc đấy là ai? Ông không nói. Tại sao không nói với tôi? That if you Tất cả những gì cannot tôi cần get biết to the child, nếu không then thể you bắt have đứa nhóc no đấy, value to me. người không có giá trị với ta mà đâu. Không có giá trị với ta đâu. Let's go. Ui ông thị trưởng, ông của khu này, ông gì ấy? Did they see us? Ông đang bàn tán với con yêu tinh cái gì ấy? What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. Ranrock đang hợp tác với Rookwood the goblin sao? from the Daily Prophet. Đó phải là tên yêu tinh từ nhật báo tiên tri. Quickly, let's get lên inside hãy vào the trong three quán chắp ba cây broomsticks. chổi nhanh lên. Trốn. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall Rất let vui you được know gặp if I ông hear Lockock. anything. Tôi sẽ cho ông biết nếu tôi... You be well. À, cái gì? Cô chủ gọi là quán ba cây chổi đấy. Anh em nghe cái giọng. Ôi, anh em nghe cái giọng chưa? Anh em nghe cái giọng của bà này chưa? Chị ơi, chị nói lại rồi. Oh, there's a face I haven't seen before. Vẫn dạ con gái hơi trầm một tí thôi. Welcome. Butterbeer's on me. Hơi kiểu giọng hơi trầm với hơi già thì tôi nghe tiếc tưởng giọng đàn ông. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this Ta rất one. vui vì hai đứa đã không bị Single-handedly thương. took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. Khủng lồ Hogsmeade sao? Điều này chưa bao giờ xảy ra trước đây. Something's not right. Có gì đấy không ổn. The only brutes we Nhưng usually tên have cục to xúc deal duy nhất with. bọn ta thường gặp là... đây này, là ông này. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's Khách not hàng what it của used to cô be, không còn sir. như trước nữa, Not to worry, Siora. Victor. Once the Phải two đấy of you Victor, leave, một the caliber of khi my hai người rời đi, clientele chất lượng will khách hàng của greatly tôi sẽ improve. tăng lên rất là nhiều. Nói đều nhau đấy. Wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. Không cần phải đe dọa đâu. I'm only here for this one anyway. Dù sao tôi ở đây vì đứa này thôi. My Làm friend sao? is Bây giờ ông làm sao? enjoying Thích a solo không? well-earned butterbeer. Làm sao? Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. Ui, nhiều người bảo vệ mình phết. Có vẻ I ông không nghe said, tôi nhỉ? My friend Tôi nói is busy. bạn của tôi đang bận. One would think you all had enough bloodshed for one day. Ta nghĩ tất cả các ngươi đủ đổ máu cho một ngày rồi. Come, Theophilus. Đi thôi. Theo The Philus, three broomsticks và is ba what cây it chổi used to không còn be. như trước đây. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Không uống bia thì cút. Yeah. Thích thì solo. Em bảo các anh các chị cứ bỏ cái đổ xuống. Em sẽ solo thằng này. Watch your back. Hãy cẩn thận, Hogwarts và Harlow có tệ hơn bất kỳ tên quỷ khổng lồ nào mà nhóc gặp phải đấy. Trolls, Thích thì Ranrock, and solo Rookwood? nha. What are you not Đừng telling có me? dọa thằng này. I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. Tôi hứa sẽ nói mọi chuyện với cậu sau, nhưng bây giờ chưa phải là lúc. And on that note, I think we should head Trên back lưu to ý the đấy, castle. tôi nghĩ chúng ta nên quay lại thôi. Revelio. Nghe tiếng gần lắm rồi anh em ạ. Nghe cái tiếng gần lắm rồi. Ông không sai đâu, bà ấy là nam. Đó, một số chuyện đã xảy ra. What the fuck? Thật á? Thế là nam à? Revelio. Ủa, quán ba cây chổi nhưng tại sao ở đây có 6 cây? Hiện tại đang được vận hành bởi Siora. Bản thân quán cũng có lịch sử lâu đời như Hogsmeade. Quán ba cây chổi là nơi tụ tập thường xuyên của dân làng và học sinh.
Tại sao bảo bên ngoài nguy hiểm lắm nhưng mà ra đây nói chuyện? I'm certainly glad Sirona May was là there. có Fiona ở đấy. I can see that. Tôi cũng thấy thế, cô ấy dường như là không hề sợ Rookwood và Harlow. I think you'll need to tell me Tôi nghĩ why cậu nên kể Victor với tôi tại Rookwood has sao you in his Rookwood lại sights. để mắt đến But cậu. we can talk Nhưng later. chúng ta nói For chuyện the về moment, sau we rồi phải should quay về return lâu to the đài đã. castle. Professor Weasley's certain Giáo to sư hear about the Weasley chắc troll chắn sẽ attack sớm soon biết if she vụ hasn't nổ tấn already. công. Don't want to risk another Tôi không muốn bị detention cấm for túc thêm lần getting nào back nữa after đâu vì hours. đi về trễ. Ok. Thì về. À ui rồi mày quá mẹ, đi về được sử dụng bản đồ anh em ạ. Mẹ về mà chạy bộ về nữa thì cứt. Thì ra tôi không sai. Sai là cái bà chủ sai là vì đã không biết được những cái bí mật sâu xa phía sau. Ok anh em ơi, buổi sáng đã thức dậy. Chúng ta chuẩn bị cho một ngày mới. Thực ra ấy, hôm nay muốn ngồi với anh em cho đến 2-3 giờ đêm, chơi con này một cách thoải mái nhất. Đó. Nhưng mà khổ. Hôm nay gọi là đội bóng yêu thích của tôi, Manchester United, đá lúc 10 rưỡi. Và bây giờ đã là 10 giờ 36 rồi. Đó. Nên là rất cảm ơn anh em đã gọi là theo dõi và đồng hành cùng tôi ngày hôm nay. Hẹn gặp lại anh em vào ngày mai. Ok. Mấy tiếng hôm nay sẽ bù cho ngày mai. Mai sẽ stream mai sẽ stream lâu hơn một xíu cho anh em. Ok nhá. Ok. Cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi ha. Tạm biệt và hẹn gặp lại vào ngày mai. See ya. Tôi biết là người anh em không giận được tôi đâu. Ok anh em ha. Bye bye. Đi ơi, con đâu rồi? Lên trên kia kìa, không ở đây để chào anh em. Bye bye anh em. Hẹn gặp lại vào ngày mai nha.